nằm giữa Vịnh Bắc Bộ là một hòn đảo quân sự mang tên Bạch Long Vĩ. Cách lục địa Việt Nam tính từ Hải Phòng khoảng 110 cây số và cách đảo Hải Nam Trung Quốc 130 cây số. Hòn đảo xa bờ nhất miền Bắc này có vị trí đặc biệt quan trọng với nước ta trong việc mở rộng các vùng biển và phân định biển Vịnh Bắc Bộ. Nó giúp Việt Nam có thêm ưu thế về diện tích biển với gã hàng xóm khổng lồ. Từ thời chiến, đây đơn thuần là hòn đảo quân sự, nơi đóng quân của các lực lượng canh giữ vùng biển, vùng trời miền Bắc. Nhưng từ năm 1993, Hải Phòng tổ chức đưa 62 thanh niên xung phong và một số hộ ngư dân đầu tiên ra đảo. Từ đó Bạch Long Vĩ được khai thác kinh tế biển. Với vị trí xa xôi và nhạy cảm, cộng với thời gian di chuyển mất khoảng 6 tiếng ngồi trên tàu, lênh đênh trên biển, nếu ngày biển động thì có thể mất thời gian lâu hơn và phải đối mặt với những cơn say sóng có thể hạ gục những thanh niên khỏe mạnh, nên không phải ai cũng có thể dễ dàng tiếp cận nơi này. Hôm nay, xin mời các bạn hãy đồng hành cùng tôi thực hiện chuyến đi ghé thăm đảo Bạch Long Vĩ để thấy diện mạo và cuộc sống đời thường còn nhiều khó khăn nhưng luôn trân trọng tình cảm của những người dân nơi đây. Ngày hôm nay Hoàng Nam đang có mặt tại khu vực Bến Bính tại thành phố Hải Phòng. Chỉ ít phút nữa thôi thì tôi sẽ có một chuyến tàu đi ra đảo Bạch Long Vĩ. Đảo Bạch Long Vĩ là một trong những đảo tiền tiêu nằm ngay chính giữa Vịnh Bắc Bộ luôn. Rất là tự hào bởi vì là chính hòn đảo tiền tiêu này sẽ giúp cho Việt Nam có thêm được đường biên giới biển để có một cái khoảng rất là an toàn và giúp cho các ngư dân có thể hoạt động so với Trung Quốc. Tôi tin chắc rằng rất nhiều bạn chưa có nhiều thông tin về hòn đảo này. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng tham gia cuộc hành trình với Hoàng Nam tới đảo Bạch Long Vĩ. Và Nam cũng vô cùng hồi hộp tới một trong những hòn đảo có thể nói rằng là thiêng liêng của Tổ quốc Việt Nam. Bây giờ chúng ta đi thôi. Chuyến tàu ra đảo Bạch Long Vĩ thường xuất phát vào lúc 9 giờ nhưng mà nó phụ thuộc rất nhiều vào thời tiết. Nếu mà thời tiết xấu thì có thể hoãn hủy bất kỳ lúc nào. Và hôm nay chúng tôi khá là may mắn bởi vì thời tiết đẹp. Một chuyến tàu để ra đảo Bạch Long Vĩ thì các bạn biết là thời tiết mà lý tưởng thì nó đã phải kéo dài là 7 tiếng đồng hồ. Là một trong những cái hòn đảo tiền tiêu xa xôi. Chính vì vậy mà thường đi như này là mọi người phải tranh thủ mang theo rất nhiều hàng hóa, lương thực, những cái nhu yếu phẩm để đem ra đảo luôn, tiện luôn một thể. Ở đây là tôi xem của mọi người là thấy mang cả cây cảnh này. Đấy, còn mì tôm này rồi tất cả những cái gì mà ngoài đó thiếu thì là sẽ nhờ người đất liền để mang vào. Chúng tôi cũng phải qua một cái kiểm tra về y tế. Để có được cái chuyến tàu ngày hôm nay thì tôi đã bị hoãn mất một lần. Chắc chắn là do thời tiết, vì vậy mà ngày hôm nay hành khách rất là đông. Đây, hình như là hết chỗ ngồi rồi. Đông quá, ở tầng này hết chỗ ngồi. Rất là đông. Giờ tôi sẽ hỏi xem là ở trên gác hình như còn một tầng nữa thì phải. Mình cứ nghĩ rằng là mình lên sớm, cuối cùng lại hết chỗ. Ngồi sau chắc là ngồi sàn à? Thực ra là ngồi sàn thì nó đỡ say hơn đấy. Ngồi sàn đỡ say hơn à? Nếu muốn không say nữa thì xuống nữa. Thả nào đấy các chị em mà cứ ngồi sàn. Đây là có người ngồi hết rồi.
chơi ngồi sàn được anh. Đấy. Sao đi lên bong chơi 7 tiếng hơi khó đấy. Bây giờ tôi sẽ lên trên này xem còn chỗ. À còn trên này thì không có máy lạnh, không mát bằng ở dưới nhưng mà khá là thoáng. Cũng có người ở đây, toàn anh em trẻ trẻ thôi. Còi tàu đã vang lên rồi, tức là chuẩn bị khởi hành. Tôi không phải là giỏi về vật lý nhưng mà tôi có thể đoán được rằng là nếu mà chúng ta ngồi ở trên cái tầm cao thì cái độ chòng chành nó sẽ lớn hơn. Tàu chưa chạy thôi mà tôi đã có cảm giác là hơi phê phê tê tê rồi đấy. Ở đây chỉ dành cho những người khỏe thôi, càng xuống dưới tiếp xúc gần với cái mặt sàn, mặt nước thì là cái độ gây cái say xe nó sẽ giảm hơn. Trên đường đi thì chúng tôi thấy rất nhiều những công trình có thể nói rằng là mới hoàn thành và nó sừng sững trước thiên nhiên như này. Đây chính là cầu Bạch Đằng nằm trên con đường nối cao tốc Hà Nội, Hải Phòng, Hạ Long. Các bạn có thể thấy rằng cái sự thay da đổi thịt rồi những cái công trình sẽ giúp Việt Nam mình cất cánh. Ngay bên cạnh thôi là cảng Đình Vũ với những chiếc cần cẩu container. Nói chung là một cái gì đó nó dâng trào trong người, rất tự hào. Bạch Long Vĩ thì theo tiếng Hán nôm đấy là đuôi rồng trắng. Đuôi rồng trắng. Theo truyền thuyết thì đầu rồng là ở Hà Nội. Đấy, chỗ đấy là Thăng Long, đầu rồng cất lên ở đấy và đuôi rồng là vẫy vùng ra đến hòn đảo là Bạch Long Vĩ, đuôi rồng trắng. Đấy. Lịch sử là ngày trước mẹ rồng là đưa một đàn con rồng xuống tạo ra vịnh Hạ Long, tạo ra bái Tự Long và cái đuôi rồng trắng là chính là Bạch Long Vĩ. Từ Bạch Long Vĩ ra đất liền là 135 cây. Đấy thì chúng ta đi có khoảng độ 6 tiếng với tốc độ tàu là 13 đến 15 hải lý một giờ. Bạch Long Vĩ thì nằm ở giữa Vịnh Bắc Bộ. Có Bạch Long Vĩ thì về hải phận của chúng ta theo luật biển quốc tế là đi ra được 15 hải lý nữa. Thế là chúng ta có 51,2% chủ quyền Vịnh Bắc Bộ. Nước bạn là có 48,8 thôi. Bên đảo Bạch Long Vĩ thì chúng ta lại có những cái luồng hải lưu và nó thuộc là bên nước nông. Thành ra là thủy hải sản ở bên Bạch Long Vĩ chúng ta là cũng nhiều hơn. Đấy, bên Trung Quốc, bên phía nước bạn ấy thì là không có hải lưu, nước lại sâu hơn, thế là ít cá hơn. Đấy. Thực ra thì những bọn anh với con tàu thì nó quen rồi. Có các em thì ít đi hoặc là có người chưa đi bao giờ, ra sóng to gió lớn là không chịu nổi. Say sóng mà. Say. Kể cả anh nói em những người của đảo mà cũng đi ra đi vào nhiều nhưng mà không may có hôm nào mà sức khỏe nó không được ổn định cũng vẫn say. Nhưng hôm nay thì nó mức độ là nó nhẹ đi rồi đấy, nhưng mà cứ biết ra ngoài này tình trạng ra ngoài kia thì không biết là nó ở cái tầm cấp mấy. Anh biết hôm nay nó êm. Vâng. Các em đi hôm nay là êm. May quá. Bây giờ là mới 10 rưỡi mà tôi thấy mọi người dọn một mâm cơm lên mà tôi cứ giúp một tay mà tôi không biết là tôi có được một phần ở trong này không? Có. Em có được một phần không? Có chứ. Được à? Mâm của mình luôn. Ui rồi, hình như là chúng tôi bắt đầu đi ra địa phận của biển rồi, qua cái phần cửa sông rồi. Sóng dập dềnh, ngồi lên phát là bắt đầu tiền đình của mình bắt đầu nó chao đảo theo. Các anh ơi, dậy em ơi. Anh bảo này là cơm này là em có được ăn không? Không. Vâng. Tức là với khách bình thường ấy thì phải đặt trước hoặc là phải tự chuẩn bị cơm. Còn đây là
dành cho những người đặt trước, và may mắn là chúng tôi đã đặt một phần và sẽ có phần ở trong bữa cơm này. Các bạn có thể thấy rằng là rất là đạm bạc. Ở đây có thính, nem thính, cuốn này và lưỡi này. Ô tô tôi bắt đầu cảm thấy say sóng rồi, chóng mặt quá. Dựa vào đâu à? Dựa ở đấy, dựa. Một số người bảo là tôi nên dựa vào một cái điểm tựa. Ôi, chóng mặt. Đây là chén uống rượu à anh? Các anh ở trên này nói rằng là lựa chọn hai cái, một là say rượu, hai là say sóng, và cảnh báo rằng là say sóng có khi còn kinh khủng hơn cả say rượu. Ôi, Nhiều bạn rượu đây rồi. cho tôi can rượu. Cái bốc nước mà, ăn ốc trên đất biển là bình thường, đúng không? Nhưng mà ăn ốc trên biển Rất là khó. Tôi nghĩ tôi phải nằm thôi, say sóng. Hay là mình ăn kiểu như này nhỉ? Rồi này ăn. Đây như này đỡ say sóng hơn hẳn đấy. Kiểu trong Tây Du Ký nhỉ? Tây Du Ký cũng có một vài nhân vật cứ nằm này nhỉ? Công nhận nằm đỡ hơn hẳn. Tôi đã hiểu vì sao mà chị em phụ nữ ở tầng dưới ấy, là lên vắt không bao giờ tranh ghế luôn, cứ phải một cái chiếu rải xuống sàn nhà và nằm la liệt như này. Đỡ hơn hẳn không ạ? Nằm so le, xếp úp thìa này này. Ôi, đỡ nhờ. Ngồi sao đã? Một tí nữa ăn từ từ không phải chán hết cho người mất. Không sao. Chuyện nhỏ. À không, tôi buồn ngủ tí thôi. Chờ đến giờ cơm mọi người đông đủ thì tôi sẽ dậy ăn mà. Tới ăn chưa? Dậy nhá. Có vẻ như là anh chuẩn bị cho các em thế là được chưa? Quá chu đáo anh ạ. Em mời anh uống rượu nhé. Các chú phải uống rượu. Sang em rồi em ra luôn. Có sai không? Sai anh ơi. Sai ăn bát cháo nó tỉnh. Vâng. diễn một chống tay vào cả nồi cháo. Ôi. Chống tay cả nồi cháo. Thôi tôi quyết định rồi. Tôi thì không ăn nổi các bạn ạ. Ngồi dậy thôi là đơ luôn. Thực sự là cái sự mệt mỏi, say sóng ấy là nó khiến cho mình không muốn ăn nữa. Không muốn ăn. Nôn nao rồi. Tròn 6 tiếng lênh đênh trên biển. Lần đầu tiên, lâu lắm rồi, tôi mới có cái cảm giác là bị say sóng. Không chỉ riêng tôi. Vừa rồi là mấy anh em ra hết phía khi mà tàu nó vừa cập cảng là mấy anh em ra hết phía sau, nôn ọe xuống biển. Kinh khủng. Nhưng mà bù lại, khi mà đặt chân lên đây rồi thì tôi cảm thấy mình thực sự đang ở một hòn đảo lênh đênh giữa vịnh Bắc Bộ. Một cái không khí trong lành và một cái sự thuần chất của những con người ở đây. Bây giờ thì tôi có lẽ tôi phải hít thở một hơi thật sâu, lấy lại tinh thần và chuẩn bị khám phá tất cả những điều thú vị nhất ở hòn đảo Tiền Tiêu, hòn đảo vô cùng quan trọng của Việt Nam này. Rồi, đi thôi. Bây giờ thì chúng tôi đang đi bộ để tới khu của Thanh niên xung phong. Sở dĩ mà ngày hôm nay Hoàng Nam cũng như là anh em có cuộc hành trình này, đó là nhờ sự giúp đỡ của Trung ương Đoàn kết hợp với Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh ở
Hải Phòng. Đó thì chính là người mà quản lý cái đoàn tàu vừa rồi đã khiến cho chúng tôi có được cái cuộc hành trình ngày hôm nay. Phía bên này là một cái công viên. Tôi thấy nó cũng đang được làm dở dang. Chắc chắn là trong một tương lai gần thì sẽ rất là đẹp. Được quy hoạch khá là bài bản. Hình như là chúng tôi đang ở cái khu trung tâm, nơi mà có những cái cửa hàng, cửa hiệu sầm uất nhất ở trên đảo Bạch Long Vĩ. Các bạn có thể thấy rằng khá là đầy đủ những cái dịch vụ, ví dụ như nhà nghỉ này, cắt tóc này. Đấy, ở bên này thì mua bán hải sản tươi sống. Có lẽ tôi sẽ mua một ít cá muối để vừa đi vừa ăn cho đỡ nhạt miệng. Anh ơi cho em 5.000 cá ấy. Cá này. Vâng. Chỗ này thì có một cái công viên với những hòn non bộ và rất nhiều cây hoa đẹp này các bạn này. Trên này các bạn để ý thấy những cái dãy nhà cấp 4 xa xa nhưng nó đang được đập đi để quy hoạch lại. Một cái sức sống mới bắt đầu trỗi dậy. Rõ ràng là mình cảm nhận được luôn. Ở đây có một cái cột cờ kiêm cột mốc. Ôi khỉ này. Cẩn thận nó giật máy giờ. Nó giật đấy. Đây tôi đang tiến tới cái cột mốc cũng kiêm cột cờ, một cái gọi là vật tuyên bố chủ quyền cũng như là đánh dấu lãnh thổ của Việt Nam ở trên những đảo. Cũng là một trong những cái địa điểm mà nếu như các bạn đến những cái hòn đảo mà du lịch ấy, thì thường sẽ tới đây để chụp ảnh cũng như là chiêm ngưỡng. Bởi vì nó có một cái gì đó rất là thiêng liêng, đặc biệt là khi tôi nhìn thấy những cái vĩ độ này, kinh độ này, những cái này mà các bạn gõ vào trên bản đồ là nó hiện ngay cái vị trí này luôn, để chúng ta biết được rằng là lãnh thổ Việt Nam dài đến đâu, rộng đến đâu, đặc biệt là biển. Biển đảo thì ít người quan tâm hơn. Thì tôi hy vọng rằng thông qua clip này thì các bạn đã biết được một đôi chút rằng là lãnh hải của Việt Nam ở Vịnh Bắc Bộ cũng khá là rộng lớn và rất đáng để tự hào. Còn bây giờ thì tôi đã để ý thấy có một khu vườn thú nho nhỏ ở đây. Chú khỉ con vừa rồi vẫn còn đang mải mê trèo cây này. Tôi có trò chuyện với các cán bộ ở trên đảo thì mọi người rất là yêu quý động vật. Chính những chú khỉ này đã được mang từ khắp nơi về đây để chăm sóc. Và các bạn thấy chúng có một cái cuộc sống rất là thoải mái, giống như là ở đây là một cái hoa quả sơn vậy. Nào, đừng nha. Thì các anh ấy có nói với tôi rằng là rất muốn nhận thêm nhiều những cái loài động vật khác để có thể là chăm sóc cũng như biến nơi đây thành một cái hòn đảo có nhiều động vật hơn, nhiều thực vật hơn, tạo cái sự sống cũng như là sức cuốn hút đối với khách du lịch. Mà tôi nghĩ rằng là cái chính là cái sự yêu thích động vật của các anh ấy. Nên bạn nào mà có những cái con vật nuôi nào mà muốn quyên góp cho đảo, đặc biệt là các bạn ở Hải Phòng ấy, thì có thể tới Bến Bính hay là có thể là inbox email về cho Hoàng Nam, thì Hoàng Nam sẽ cung cấp địa chỉ để các bạn có thể tặng những cái con vật để cho các anh ở trên đảo chăm sóc nhá. Đây, cái đấy các bạn thấy chưa, có cả đà điểu này. Úi dồi ôi, quá là hay luôn. Tất nhiên đây chỉ là cái khu để cho chúng như kiểu là cái nơi ở của chúng thôi. Các anh cũng muốn là, ôi, nói con đà điểu này như kiểu đi múa ấy nhỉ. Đấy, các anh cũng muốn là
sẽ tạo thành một cái hòn đảo thanh niên mà. Thì sẽ có thể những cái con vật này có thể tung tăng đi lại ở khắp nơi ở trên đảo. Tôi đã hình dung ra cái viễn cảnh đấy và tôi thấy cực kỳ thích luôn. Đó chính là lý do mà tôi muốn truyền tải cái thông điệp rằng tới tất cả các bạn, nếu như bạn nào có những cái con vật mà muốn gửi ra đảo Bạch Long Vĩ để cho các cán bộ nuôi thì hãy gửi về địa chỉ email cho Hoàng Nam là hna@hoangnam.tv. Đặc biệt là các bạn ở phía Bắc có thể là tập kết ra bến Bính, Hải Phòng thì để cho các anh ấy chuyển theo tàu ra đây. Còn bây giờ thì tạm biệt Đà Điểu và tạm biệt chú khỉ con. Chúng ta tiếp tục cuộc hành trình đi khám phá hòn đảo rất là thơ mộng đáng yêu này nhá. Chị ơi cho em hỏi chút là chị đi chở cái gì đấy? Đi chở nước. Chở nước gì? Nước ngọt á? Nước ngọt. Chở từ đâu về? Chở ở ngoài tàu này chở về. Thế ở đảo mình không có nước ngọt à? Có mưa đâu mà có nước. Không có mưa à? Chả có hột nào. Thì chị cứ ra đấy đi, tí em qua em giúp chị một tí nhá. Đấy các bạn thấy chưa? Ở đây là nếu mà đi qua tình cờ ghé qua mình không để ý đến cái cuộc sống thường nhật của mọi người thì mình cứ nghĩ rằng là cũng đầy đủ thôi, có điện có nước, nhưng mà ôi thôi tôi phải ra giúp chị ấy. Đây chị cứ ở đấy đi em giúp. Mọi người phải đi chở nước ngọt từ cảng về, tức là phải nhập từ đất liền. Nước này là người ta mua ở cảng, người ta bán cho tàu. Cô ở đây hết nước rồi thì cô lại mua lại của người ta ở đấy, cô mang về nhà cô dùng. Vâng. Bây giờ năm nay chả có hột nước, mưa nào từ năm nào ấy chả có hột nước mưa nữa cô món nào. Đảo từ đầu năm đã mưa hột nào đâu. Thế ạ? Hết nước rồi. Thế chi phí cho nước này thì bao nhiêu một thùng cô nhỉ? Nước này như thường là bọn cô mua là 20.000 một thùng. 20.000 một thùng à? Vâng, một cái thùng này được bao nhiêu lít đấy ạ? Một cái này á. Vâng. Cái này có được 200 lít đâu. Cái này. Cái này là 200 lít. 200 lít đây này. Ở đây có ký hiệu này. Vâng. Cái này là 20.000 một thùng, 40.000, 60.000 đó. Vâng ạ. Về bơm vào bể. Vâng, bơm vào bể nhà mình rồi dùng dần đúng không? Vâng. Ẩm riêng thì không có nước đâu. Vâng. Cô đi cẩn thận nhá. Tôi để ý nhá. Không riêng gì đảo Bạch Long Vĩ mà tôi đã đi một số đảo mà ở phía ngoài của Vịnh Bắc Bộ. Ví dụ như là đảo Quan Lạn, khu bãi tắm Minh Châu. Thì tôi để ý rằng những cái rác này các bạn nhìn này thì các bạn cứ đổ ra người dân ở đây là họ ý thức họ để rác ra ngoài. Nhưng thực ra không phải đâu. Rác này là từ phía Trung Quốc dạt vào đây này. Ví dụ như cái này nhá. Cái điều này đã khiến cho tôi phải nghĩ từ vài năm trước rồi. Khi mà tôi đến đảo Quan Lạn, tôi đi dọc bãi biển và tôi thấy rất nhiều rác. Và tôi đã tò mò, tôi nhặt lên tôi tìm hiểu. Thì hầu hết là tiếng Trung các bạn ạ. Toàn chai lọ bằng tiếng Trung Quốc thôi. Đây, chị đã lấy nước về rồi à? Ôi rồi, đầy hết cả 3 thùng rồi. 2 can nữa, 1 can. Cái này là thì ra thì họ hết rồi à? 3 can thì lấy được có 2 can nước thôi. Đấy, chúng tôi cứ tưởng là ở gần lắm, cái cầu cảng gần lắm nên đi theo thì chị đã lấy về rồi mà chúng tôi đây. Đây là một cái phương tiện rất phổ biến. Anh ấy mang hàng gì về này.
các bạn đã nghe thấy chưa? Bây giờ là đúng 5 giờ chiều. Tiếng loa phát thanh tôi đang phải cố nói để át tiếng loa. Nghe cái tiếng loa phát thanh của phường xã này thì tôi cảm thấy là một cái gì đó thanh bình vô cùng luôn. À, tôi đã nhìn thấy nhà chị ấy ngay đây. Giờ tôi vào tôi giúp đỡ chị ấy vậy. Cái này thì bây giờ làm sao mà chị bê xuống được? Cô cho điện ra đây, cô cắm vào. À, vào bể kia. Nước này nó bẩn, bây giờ cô bơm cái nước sạch sạch cho kia để tắm nó bẩn. Vâng. Tức là mình sẽ bơm à? À, bơm chứ không phải là bê vào thả nào. Cháu cũng đang thắc mắc là không hiểu làm sao một cô phụ nữ trung tuổi lại có thể bê được một cái 200 lít nước này. Đấy, chết. Vâng. Đây. À, cô bơm từ thùng này sang thùng kia à? Bơm từ đây cho ấy. À, cho vào bể lọc ở trên. Ngăn trong kia. À. Ngăn trong có nước ra ngoài. Vâng. Tưới rau, tưới củ, các tưới rửa đáy thôi. Vâng ạ. Sạch sạch cô để rau. Vâng. Đây là nhà mình hả cô? Cô thuê. Cô thuê à? Cô công việc chính của cô ở trên đảo là làm gì? Công việc chính của cô ở trên đảo là cô đánh lưới này. À, đánh lưới. Đánh bắt cá. Chở hàng thuê. À. Cô đi chở hàng thuê, cô đi một cá một mắm. Hôm nay cô có con gì không? Cô đánh bắt được con gì không? Hôm nay cô không được. Không được. À, thế à? Hôm nay ở nhà mình là không còn con gì à? À. Bọn cháu đi đây chơi à? Vâng ạ. Cháu sang vâng, với cả đi tìm hiểu xem là dân đảo sinh sống như nào, bởi vì ở đất liền rất tò mò ạ, không biết luôn. Nhưng mà dân đảo năm nay ở đây năm nay nó hạn hán. Hạn hán, khó khăn hơn mọi năm đúng không? Đây cháu ấy cho. À, cho vào bơm à? Đây các bạn thấy là cái ống nước này đã dùng rất là lâu rồi, cũ rỉn rồi, nhưng mà nó chưa hỏng thì vẫn còn dùng được. Đấy, các bạn thấy là chú ấy cho ngập sâu cái máy bơm xuống cái thùng khuy luôn. Và bây giờ cắm này. Đấy, nước lên rồi này các bạn này. Ở đây có một cái tia nước nó bị thủng này. Đấy, cái này là bị thủng. Rửa mặt luôn. Nước ở đây quý ấy các bạn. Nước đây quý. Đấy, bây giờ tôi phải tận dụng cái nước này để rửa mặt. Phí quá. Cái này phải lấy cái gì? Có lấy gì bịt vào không cô? Cứ kệ à? Nước đây nhiều nó bắn cho này. Nhà mới đi tàu cao tốc ra. Vâng, đây chú đã lấy một cái để băng bó vết thương. Trong người chú khỏe. Đất đảo nắng chó. Bao nhiêu năm rồi? Đi biển nhiều rồi. Nhiều năm rồi. Rắn giỏi. Thế tối nay nhà mình sẽ ăn món gì cô nhỉ? Nhà cô. Vâng. Nhà cô ăn món gì thì cứ cơm với cá. Cá. Ở đây chỉ là cơm, cá, thịt. Cá là cá tươi hay là cá tươi? Cá tươi là mình đánh bắt từ lúc sáng luôn đúng không? Bắt từ sáng nó về, không thì mình mua ở đây nó bán thì nó về đây. Vâng. Nếu mà không bắt được con nào thì sẽ mua ở chợ. Không, cô không bắt được thì cô có cá, cô để đông. À, để đông à? Cô để đông tủ. Còn đi khắp nơi có. À vâng, đúng rồi. Thịt lợn đây đắt không cô? Thịt lợn đây 200. 200.000 một cân. Lợn hơi đan đây đã là 10 rồi. Nhất là bán 200.000 một cân, 180 cân. Tầm đấy. Cháu mà biết trước là cháu mua thịt lợn ở thành phố Hải Phòng ấy, không đem ra đây tặng cô luôn, bởi vì không biết từ trước. Ở đây thì cứ để 200 cân thịt. À. Thường 200, 180. Vâng. Bởi vì này là ra đây chi phí của ra đây á, người ta nam bao con lợn đây, người ta giết rồi ta tiền công cao.
Thế mới để ra để ta bán 200. À, vừa rồi đi qua kia cháu thấy có mấy cái chuồng lợn bằng đấy, ấy đúng không? Đây. À. Đây chiếc thịt đấy. À. Đây mang ở đây mà không mua được ấy. Thế à? Ở trong nhà nợ được không có, hôm qua nó bắt được có 6 con ra. Tức là có tiền mà chưa chắc đã mua được thịt lợn đấy. Cháu có thể xem cái tủ đông của cô được không? Đấy, ba tủ đông. Đây. Vướng cả cái thằng nhà chờ đấy. Điện ở đây thì thoải mái chứ cô nhỉ? Thoải mái thì đây bọn cô dùng điện lên phụ thuộc người ta lên kinh doanh thì cô 4.000 một số. 4.000 một số à? 4.000 số đấy. Đây là cô. Đây có 2 cái tủ đông các bạn. Đấy. Đây các bạn thấy đây là tủ lạnh của nhà cô, tủ lạnh cũng như là cái kho báu ở đây luôn. Đấy, có đầy đủ nhá. Đây là đá này. Đá tận dụng nồi để làm cái khay đá luôn này. Đây là có cá, có mắm bọn cô mổ phơi. Vâng, đây là mực này. Ruốc à? Ăn cái đồ ăn bọn cô ăn thì cô mua để bữa sớm. Đây sườn này. Đây cá khô này. Đây các bạn thấy những con cá. Đấy, cá tươi, cá chát vàng. Ở đây là loại cá nào là mọi người cho vào một cái túi như này để phân biệt và cá bọn cô đánh lưới về. Cho nó cũng không dính vào nhau nữa, phân biệt các loại cá. Thích ăn loại cá gì lấy cái túi đấy ra thôi. Xong rồi cô gửi về quê. Đây, bên này cũng thế à? Đây, gửi về. Cái này cô cũng bán luôn đúng không? Bọn cô gửi về bán này, cửa thôi xong bọn cô cho đây này, cô cúp đông này, nó đông rồi gửi về này, đây này. Gửi về mang về quê bán, về ăn này. Đấy. Vâng, ví dụ như có người ở trong đất liền mà muốn mua của cô ấy thì liên hệ như nào? Liên hệ số điện thoại nào cô gửi về. Cô đọc số điện thoại đi. Cô đọc số điện thoại của cô đi. Tôm nõn này. Đây. Tôm này là bọn cô là hút ấy cái xương nó có cái đường gân của cái sạn là bọn cô gãy rồi bọn cô hút cái không. Đấy, cá này các bạn này. Đấy thì ngoài cái chuyện là ủng hộ những người ngư dân sống ở trên đảo để họ có cuộc sống tốt hơn thì cái điều đó là một phần ý nghĩa thôi, còn cái phần quan trọng nhất là hải sản ở đây là ngon có tiếng rồi. Hải sản Vịnh Bắc Bộ. Hải sản phơi đấy. Bởi vì đúng không? Cá nó phụ thuộc vào tùy vùng đất, tùy vùng biển ấy, là nó nước biển mà nó mặn ngọt rồi cái vịnh nó khác nhau ấy thì là những cái con cá nó ra chất lượng thịt khác nhau. Ví dụ như bảo tu hài hay là những cái con hải sâm ấy mà ở biển miền Trung miền Nam thì làm sao ngon bằng miền Bắc được. Vâng, Bạch Long mình là đầu bảng rồi. Bào ngư hay là gì ở đảo Bạch Long ngon nhất. Thế bây giờ là cô đọc số của cô nào để cho bạn nào mà xem clip này mà muốn mua thưởng thức cũng như ủng hộ cô. Cô tên là gì nhỉ? Cô tên là Mến. Cô Mến ơi, cô Mến nào cô rất dễ mến. Cô đọc số của cô nhá. Cô 036 312 0213 0213. Rồi về cô đọc lại 036 312 0213. Rồi cô Mến. Thực ra nói là bà con đây nói thôi nhưng mà cũng vất vả. Vâng. Nó vất vả khổ nhất như vậy là cái điện nước. Điện thì bây giờ như vậy là còn ngang cũng ngang như đất liền, còn khó hơn khăn hơn đất liền. Vâng. Nhưng cái nước nó khổ ở đây, về mùa này em ra chưa biết ở đây đi mua từng phi nước một đi. Ra cầm mua với đồng. Chủ yếu là nghèo tiền chứ còn nghèo tình cảm không có. Nghèo về vật chất thôi đúng không? Thế nhưng mà bây giờ người ta vẫn nghèo đi ra ngoài đất đảo này. Người ta vẫn bảo trên giấy tờ sổ sách bỏ vợ bỏ con, bỏ như vậy là các cháu không hộ nghèo. Nhưng mà cũng còn nhiều người nghèo, không nghèo nhưng mà nói chung là cũng còn khó khăn chứ cũng không phải là khá dẻo luôn đấy. Ngoài này khổ lắm, mua đâu. Vâng. Nghe ông kia mới bảo là giàu chết đấy. Đất đảo này đâu. Giàu ra đây làm gì? Bây giờ là làm sao mà cái nhu cầu thiết yếu nhất là nước mà để cho mọi người đỡ phải mất thời gian và lo lắng như này thì mới yên tâm làm được những cái việc lớn hơn chứ nhỉ? Đúng rồi.
Ngại quá các bạn ạ, bởi vì là vô tình gặp cô Mến tới nhà cô chơi thì lại đúng bao giờ ăn, sau mình lại có thể trùng hợp thế nhỉ. Thế là mọi người rủ mình ở lại ăn cơm thì chả lẽ mình lại từ chối. Thì thôi cũng trời cũng đã nhá nhem rồi, đây này, hơn 6 giờ rồi này. Thì mình cũng xin phép ở lại được ăn cơm cùng với mọi người và tìm hiểu thêm về cuộc sống. Ở đây là anh cho những loại cá đây gì đấy là ạ? Cá bao gồm nhiều loại. Cá này là cá rìa này. Cá gì ạ? Cá này là cá sông này. Vâng. Đấy, cá này là cá vảy thép này. Bao gồm nói chung là nhiều loại, toàn cá này là toàn cá ngon, toàn đặc sản đảo thôi. Thì lần trước thì ở trên núi chúng ta có một nồi súp đại ngàn, còn đây là cái này là súp đại dương. Món này là món cá đao để rán tiết cơm. Cá đao hay gọi là ở trong Thanh Hóa thì gọi là cá hố, ngoài này gọi là cá đao. Hàng này toàn hàng, nói chung là ở đây toàn biển xịn, tươi ngon, đúng không? Tươi ngon, nhà đi biển được thôi chứ không phải mua bán gì. Đây là chưa kể là đây là ruốc này. Con ruốc ạ. Con ruốc à, con này là con mực này. Đấy, luộc với nước me. Ruốc này là cũng là một loại bạch tuộc ấy đúng không ạ? Không, bạch tuộc khác, ruốc khác chứ ạ. Thế ạ? Bạch tuộc là cái con nó phải to và bạch tuộc chân nó dài và nó to ăn không ngon. Ruốc này nó mới ngon. Ruốc này giòn mà. Ruốc nó nhỏ hơn, giòn và ngọt thịt hơn, đúng không? Còn kia ăn nhai mỏi cả răng. Mỏi răng đúng. Đấy. Không, cái món đấy biết chế biến thì nếu làm nham món ruốc này cực kỳ ngon luôn. Vâng. Nham ấy thì ngon tuyệt vời luôn. Vâng. Không có gì giòn mà ngon. Đây các bạn để ý này, là đây những cái nồi niều đây đều là những cái loại khác nhau mà được tận dụng. Đây là cái lõi của nồi cơm điện này. Đấy, đúng. Đây lại cái vung này của vung gang. Đấy. Vung nồi khang cho. Còn là đồng chí này còn không có vung cơ. Có vung nhưng không biết. Có vung thì không biết ở đâu ạ. Đấy. Trong nồi ngoài cái đấy ông ai mình nhìn thấy. Đây là mình đạo diễn bếp này, cứ nhìn cái gì úp cái đấy vào ấy. Cái nồi nào úp vùng đấy, còn đây là úp lộn xộn luôn. Mỗi nồi nấu một khác. Vâng. Tôi rất là may mắn bởi vì là chưa thưởng thức đâu, nhưng mà nhìn qua các loại cá này tôi đã thấy ngon rồi. Bởi vì chúng tươi này lại được đánh bắt ở chính cái vùng biển Vịnh Bắc Bộ. Vịnh Bắc Bộ trong truyền thuyết mà chúng ta mới chỉ giới trẻ nói rất là nhiều ở trên mạng, mà bây giờ mới được thực sự là bây giờ mới được lần đầu tiên trải nghiệm ăn thử những cái con hải sản ở Vịnh Bắc Bộ. Tôi sẽ cố gắng để tả lại cho các bạn biết ngon nhào. Nếu như các bạn cảm thấy là muốn ủng hộ thì nhớ tới số điện thoại của cô Mến mà vừa rồi cô ấy cho nhé. Ở đây thì cũng giống như là rất nhiều những cái nơi vùng sâu vùng xa khác thì mọi người nêm nếm khá là đơn giản các bạn ạ. Chỉ có mì chính này, nấu toàn súp mì chính gọi là đơn giản thôi chứ không phải cái gia bột vị canh đấy. Đúng rồi. Thì thêm cùng lắm là nước mắm thế thôi, cũng chả có cái gì quá phức tạp đâu. Nhưng mà cái hải sản nó đã có cái vị ngon mặn mòi từng thớ thịt rồi. Nó ngon là bởi vì là ít gia vị như vậy, nếu mà cho nhiều quá thì nó lại phá hết mùi vị của nó. Cái này nếu như chúng tôi đi biển mà cái cá này nấu, người ta gọi là nấu món thuyền chài là ngon nhất, không cái gì ngon, không có loại chế biến nào ngon bằng. Món thuyền chài là như nào ạ? Món thuyền chài có nghĩa là cái cá tươi ta đánh lên, trong làm me chua cho vào, dằm lên trong mắm muối mì chính, đủ sôi nước thả vào sôi các bỏ ăn luôn. Nó ngọt nguyên bản, nhưng nó không phải chế biến bất cứ thứ gì. Vâng. Nên mì chính với mắm muối vừa đủ là được. Vâng. Hành mùi thì là thế thôi, còn không cần phải cho những cái gì nó nhiều cả. Vâng. Ăn vậy nó nguyên bản, nó không mất cái hương vị thật của con cá. Vâng. Thế là quá sang các bạn. Ở thành phố chắc gì đã được ăn tươi ngon thế, vừa đánh bắt ở biển lên phát là các mọi người mà ngư dân ấy là đi đánh bắt là phải chuẩn bị theo những cái nguyên liệu gia vị nho nhỏ như thế và chiến luôn ở trên thuyền. Đúng đấy, tôi mong có một lần có được cái trải nghiệm như vậy cùng với mọi người. Nhưng mà chắc là phải hôm khác rồi, bởi vì thực sự hôm nay là bị say sóng. Chưa bao giờ trong đời tôi bị say sóng nó kinh khủng như này. Mọi người ở đây là ai cảnh báo hết, ai cũng biết là cái chuyện say sóng bởi vì xa xôi quá các bạn ạ. Sóng đây nó nhỏ ấy. Sóng đây là rất nhỏ. Một món là xong rồi ạ. Một món cái này chỉ cần luộc vừa chín tới, luộc kỹ cái là tự nhiên nó dai. Vâng. Riêng cái bạch tuộc này với cái ruốc này với cái mực này là ta chỉ luộc vừa chín tới thôi. Vâng. Luộc với nước me thôi, có gì đâu, mỗi tí nước me thôi. Đấy. Chứ còn nếu mà luộc chín là hỏng, luộc chín cái là nó không nó dai. Vâng. Vừa tới. Quá ngon. Đúng đến giờ cơm là mất điện các bạn ạ. Nên ở đây là phải sử dụng một cái bóng tích điện ạ. Chờ điện à. Vâng.
Đây em có một cái đèn đây, mình xem có tận dụng được không. Đấy. Đèn lên được. Vâng, mình cứ dùng tạm nhé. Tôi có dịp mà trổ tài bằng những cái phụ kiện mà mình mang theo để có thể là có được điện cho bữa cơm ở trên đảo mà lại bỗng nhiên mất điện như này. Đó là cái gậy tự sướng của tôi. Đây nó có một cái ốc vít này. Giờ tôi sẽ gắn vào cái đèn này. Đấy. Không ngờ rằng là cái công dụng của nó lại được sử dụng trong cái trường hợp như này. Khi mình làm những cái này thì sẽ khiến cho mọi người rất là kiểu trầm trồ ấy. Mọi người trầm trồ, mọi người thích ấy. Nó dù sao nó cũng hơi hiện đại một chút đấy. Đấy, cái này được rồi ạ. Đấy, như này được rồi ạ. Ngon rồi, đấy, quá sáng luôn. Kỳ diệu. Thơm quá các bạn ạ. Thực sự là cái mùi hải sản đây nó thơm hơn hẳn so với cái hải sản đất liền. Mà chưa kể nhá, những cái rau thơm này là được trồng ở đây. Mà vừa rồi chú ấy chỉ rửa thôi mà tôi đứng ở theo cái chiều gió mà tôi đã thấy cái mùi thơm nó lan tỏa theo cái cơn gió rồi. Làm chén này vào bến này rồi, làm chén cho. Dạ. Đây là cô chúc coi nhà chú với ông xã với các cháu này. Dạ. Một sức khỏe dồi dào này. Dạ cháu uống được bao nhiêu thì uống nhá. Uống được bao nhiêu uống, không bắt các cháu uống đâu, phải uống ăn cứ ăn đi, phải đói. Các bạn có thể thấy rằng là mọi người rất là nhiệt tình. Ở đây đảo thì quý người cực ấy. Vâng ạ. Đảo vậy là quý người. Vâng, đảo rất quý người. Tôi chứng thực cái điều đó. Bây giờ thì tôi nóng lòng muốn thưởng thức hương vị của những món hải sản ở Vịnh Bắc Bộ. Cái này là còn ít này, vâng. Hôm nào nó có hôm nọ bọn chú đánh lưới. Để con mực to nhưng mà cô gửi về hết rồi. Vâng ạ. Chứ không thì con mực to ăn thì cái con này vất lại, vất lại. Ít như này nhưng mà là quá là sang so với người thành phố rồi ạ. Bởi vì được cả tươi ngon này. Đây là một con ruốc này. Con ruốc này chấm đây ạ. Đây, đây là một cái nước chấm rất đặc biệt. Đó là một con. Còn đây là mực sim, con này với con ruốc này. Con có chân dài này. Mực sim ạ. Mực sim, con này là mới là con ruốc này. Còn đây. Đấy là ăn con này nè. Cho tới bây giờ tôi vẫn chưa phân biệt được mực với ruốc. Đấy là ruốc. Đây là ruốc này. Đấy, chân đấy. Cái mực sim cũng ngon. Nhưng hình như có trứng ở trong à? Hay có gì? Có con có trứng. Có trứng. Đấy là một ruốc. Nó có một cái độ giòn giòn, dai dai. Cái này nhấm rượu thì quá tuyệt rồi. Đúng không? Càng nhai càng ngọt. Thực ra ngon. Trong thưởng thức thì thử tí nước cá xem có khác. Vâng. Có thứ ăn mà tí thử nha. Nước cá này có tí uống rượu cho nó. Đây, để cháu thử súp nước cá nha. Đây là món súp đại dương, các loại cá. Có loại cầm các loại cá. Thập cẩm các loại cá. Nấu cái này là nó nguyên bản, nó thơm chứ nó không phải bất cứ, không cho bất cứ gì, mỗi me mới lại súp không, muối không. Bao nhiêu cái ngon ra hết nước này. Nó nguyên bản. Nó rất ngon. Cái ruốc ấy uống rượu rồi ăn cái này. Ồ, thơm mà. Tỉnh cả người các bạn ạ. Tỉnh cả người luôn. Ấm nóng. Ngon. Bây giờ đến cá đao. Cá đao. Đây, cá đao mà mọi người luôn tự hào về cái loại cá này. Mọi người ở đây á, để tôi uống hết nước này đã. Rồi, cái này thì chấm với đây chấm mắm, chấm cái này thì nó đượm hơn này. Vâng. Mình chấm nhẹ vào trứng đấy. Có trứng này. Trứng đấy. Này tôi thấy có một cái phần vàng vàng này hóa ra là trứng. Đây cái trứng. Đấy. Trứng của nó. Miếng có trứng. Vâng. Đây. Trứng là cái này có trứng nhiều này. Có. Cứ tưởng vàng vàng là cái mỡ nó ấy ra, hóa ra là trứng. Đây. Chấm này. Thịt này thơm bùi. Cá này là nó mùa này như khoảng tháng sau thôi, Trung Quốc là cứ 350 thì Trung Quốc. Nó là xuất khẩu chứ. Nhưng mùa dịch này nó không ấy, cái xuất khẩu đắt lắm. Nó rộng quá. Cái này nó trị giá 800.000 cân. Con này cân rưỡi mà. Con này phải triệu mấy nếu Trung Quốc. Nếu như mà xuất khẩu.
Cái này thực sự là thịt thơm mà. Tôi không biết diễn tả như nào cho các bạn, tức là cái thịt của nó thơm, nó mịn, thơm bùi, nó đúng thơm bùi, ngọt, mà nó lại ăn vào nó có cái cảm giác như nói chung là nó khác rất nhiều với các loại cá khác. Đúng rồi, đúng. Ngon mà. Cái thớ của nó không rõ rệt như những cái loại cá khác, mà ăn vào nó tạo thành một cái như kiểu là mình mà không ấy là như kiểu không phải ăn cá ấy. Đấy, nó rất đặc biệt. Thằng nào Trung Quốc họ cũng sành ăn, họ cũng khôn miệng lắm. Những cái ngon này là họ đã đặt trước rồi. May mắn hôm nay như nào tôi lại có dịp thưởng thức này. Này cái cô chán cái đầu ruốc này, cô vất thử cái đầu ruốc này thấy cháu cô vất vào tủ. Đầu ruốc ạ. Đầu ruốc này đây ạ. Đây. Cháu ăn cơm ấy. Ăn đến rau thơm. Ăn rau thơm. Ăn đến rau thơm. Ngày hôm nay là ngày đầu tiên tôi đặt chân tới đảo Bạch Long Vĩ. Tất nhiên là cái cảm xúc của tôi nó rất là bồi hồi, một chút gì đó tự hào, một chút gì đó cảm thấy rất là thiêng liêng khi mà đặt chân tới một cái hòn đảo tiền tiêu của Tổ quốc. Đặc biệt hơn nữa là những cái cảm xúc đó nó thay thế bằng cái sự gần gũi như là một nhà khi mà gặp được gia đình cô mến và được thưởng thức bữa cơm cùng với mọi người. Bữa cơm mọi người nói rằng là rất là đạm bạc bởi vì ngày hôm nay không đánh bắt được nhiều các loại hải sản, nhưng mà với tôi thì đây là hơn cả trong những cái nhà hàng sang trọng ở thành phố ấy chứ. Đúng rồi. Thành trọng đến đâu ra những thứ đồ ngon này. Vâng. Đặc sản. Toàn đặc sản tươi ngon. Toàn tươi, hàng tươi. Dạ. Nào thế cháu xin chúc mọi người sức khỏe ạ. Cảm ơn. Chúc cô. Cô chúc cháu nào cũng mạnh khỏe, thành đạt. Nói chung là đi nhiều thêm mọi miền Tổ quốc và làm được nhiều chương trình nó bổ ích. Em cảm ơn.